Nhiều người nghĩ ngủ ngáy chỉ gây tiếng ồn, nhưng thật ra đó là dấu hiệu của đường thở đang bị tắc nghẽn. Ngáy làm gián đoạn giấc ngủ, thiếu oxy máu, gây đau đầu buổi sáng, trào ngược và gây ảnh hưởng đến người ngủ cạnh bạn. Nguy hiểm hơn, ngủ ngáy có thể kèm theo những cơn ngưng thở trên 10 giây, làm tăng nguy cơ rối loạn nhịp tim và đột quỵ. Tin vui là ngủ ngáy hoàn toàn có thể điều trị được. Và tôi là bác sĩ Bách, bác sĩ tai mũi họng tại phòng khám Raffles Medical. Raffles Medical, your trusted partner for health.